Bạn đã bao giờ trade không phải vì tín hiệu mà vì sợ bị bỏ lại? Không phải vì bạn chắc chắn mà vì mọi người đang lao vào. Không phải vì bạn tin phân tích của mình mà vì bạn không muốn sai khác với đám đông. Và cứ thế, bạn rời xa chính mình lúc nào không hay. Có bao giờ bạn chợt nhìn lại và thấy mỗi cú vào lệnh gần đây không còn đến từ sự hiểu biết sâu sắc, mà chỉ là phản xạ từ nỗi lo bị bỏ lỡ? Bạn thấy một video chia sẻ lệnh thắng, bạn đọc một bình luận bảo giá sẽ đảo chiều. Bạn thấy hàng trăm người đang lao vào một hướng và bạn bắt đầu tự hỏi mình có đang bỏ lỡ điều gì không? Thế là bạn nhảy vào, không phải bằng lý trí mà bằng nỗi sợ. Bạn bắt đầu FOMO từng chuyển động nhỏ. Bạn dán mắt vào màn hình, không phải để quan sát biểu đồ, mà để xem người khác đang làm gì. Từng hệ thống bạn xây dần trở thành mớ hỗn độn của những mảnh ghép nhặt từ khắp nơi. Từng nguyên tắc bạn đặt ra bị bẻ cong chỉ vì một giọng nói nào đó bảo thị trường hôm nay đặc biệt đấy, nên đánh kiểu khác. Bạn không còn là người ra quyết định, bạn chỉ là một hành khách trên chuyến tàu của người khác. Tưởng như mình đang giao dịch, nhưng thật ra đang bị dẫn dắt. Tưởng như đang học hỏi, nhưng thật ra đang đánh mất tiếng nói nội tâm. Hãy dừng lại một chút, thành thật với chính mình. Bao nhiêu lệnh bạn đặt gần đây thực sự là từ phân tích của chính bạn? Bao nhiêu phần trong hệ thống của bạn thực sự là kết quả của sự trải nghiệm và chiêm nghiệm cá nhân? Và bao nhiêu lần bạn bỏ rơi kế hoạch chỉ vì một ai đó bảo rằng đừng làm như vậy? Trading sau cùng là hành trình quay về với sự sáng suốt bên trong. Đó không phải là cuộc đua để chạy theo đám đông, mà là hành trình tĩnh lặng, nơi bạn học cách tin tưởng chính mình.